Chào mừng các bạn đã quay trở lại với review 3D hay. Ở cuối tập trước, sau khi thi triển Chấn Ma Đỉnh, lập tức có một cao thủ thời viễn cổ bay ra ngoài, đó chính là người đã bỏ mạng ở đây lần trước. Gã ta tức giận vì đã bị phá giấc ngủ, ngay lập tức đứng dậy, tay cầm cốt đao lao về phía Tần Trần, nhưng cũng mạnh không kém. Tần Trần đã nhanh chóng dùng lôi chi trừng phạt đánh thẳng xuống thân thể gã. Trong phút chốc, vô vàn tia sét phóng ra đã khiến bộ xương gã xuất hiện những vết nứt, quanh người xương vỡ thành nhiều mảnh và biến thành những luồng khí tức tan vào hư không. Tần Trần thấy thế liền nói, có vẻ như sức mạnh của sấm sét có tác dụng đặc biệt nhất định đối với nó. Sau đó, hắn nghe thấy hàng loạt âm thanh lách cách vang lên, dần dần âm thanh ngày càng lan ra và to hơn. Khô Lâu Đà chủ lúc này cũng hoảng sợ và nói, chủ nhân, ngươi mau nhìn đi. Bỗng nhiên thanh âm đáng sợ kia lần nữa vang lên, bọn tiểu nhân, để bản tọa tiêu diệt hết các ngươi. Kèm theo tiếng nói đó là hàng ngàn bộ xương lao xuống đất, bò ra và bao vây phía ba người Tần Trần. Khô Lâu Đà chủ càng hoảng sợ hơn, giọng run sợ, chủ nhân, chúng ta phải làm sao bây giờ? Tần Trần lúc này vô cùng khó chịu, hắn không hề nghĩ rằng việc mình kích hoạt Chấn Ma Đỉnh sẽ làm quấy nhiễu những thứ quỷ dị này. Đột nhiên ánh mắt hắn sáng lên, dường như nghĩ ra cái gì đó. Những bộ xương này thực sự được điều khiển bởi năng lượng của những linh hồn bị tổn thương. Trước đây Phiên Thiên Ấn không thể làm điều như Chấn Ma Đỉnh vừa rồi chấn động, dệt sạch hàng trăm hài cốt, nhưng sau đó lại càng có nhiều bộ xương hơn, thi nhau lao tới. Không thể chịu được nữa, Trần Thần gầm lên một tiếng, tiêu diệt hết cho ta. Ngược lại, bên kia Khô Lâu Đà chủ mặt mũi tái mét, theo sát Tần Trần trong lo sợ. Trong hàng vạn thi hài tràn ngập xung quanh, Tần Trần tiếp tục thôi động Chấn Ma Đỉnh, mỗi một đòn giáng xuống là một lượng lớn xương cốt và thi thể vỡ vụn. Nhưng dù có như thế, vẫn còn rất nhiều hài cốt cản được và tấn công tiếp. Nếu Khô Lâu Đà chủ không phải là Di Ma tộc thì có lẽ đã bị lấy mạng lâu rồi. Dù vậy, Lâu Đà chủ vẫn chỉ cầm cự được một lúc, vết thương ngày càng nhiều, gã sắp không chịu nổi. Bỗng dưng ngẩng mặt lên đã thấy các hài cốt phát ra một tiếng kêu thảm và ngã xuống, tan thành từng mảnh. Đó chính là cú đánh từ xa của Tần Trần. Tần Trần thở nhẹ một tiếng, quả nhiên thanh kiếm rỉ sét thần bí này cũng có thể chấn áp những bộ xương kia. Hắn bất ngờ vì đòn tấn công đã vượt xa sự mong đợi. Tiếp tục là đòn kích hoạt Chấn Ma Đỉnh, đồng thời dùng ngự kiếm thuật để thi triển thanh kiếm rỉ sét bí ẩn và nói, Khô Lâu Đà chủ, ngươi ngăn cản những hài cốt kia đột phá phòng tuyến, còn lại cứ để bản thiếu. Trong nháy mắt, thanh kiếm rỉ sét biến thành một đạo kiếm quang màu đen, bao quanh Tần Trần, phi đến và hạ hết tất cả các hài cốt hóa thành xương vỡ. Đồng thời có một cỗ khí tức của hài cốt tản ra man mát. Khô Lâu Đà chủ hít được một hơi khiến nó hóa thành luồng khói xanh dung nhập vào cơ thể. Gã cảm nhận được liền nói, đây chính là một loại thuốc bổ tuyệt vời. Có thể nhìn thấy được, xương trên cơ thể Khô Lâu Đà chủ đang dần được chữa trị. Những chỗ gãy ban đầu đã lành với tốc độ nhanh chóng và trở nên mạnh mẽ hơn. Tần Trần nhìn thấy cũng ngạc nhiên. Đại Hắc Miêu đứng cạnh cũng nói, thật tình, cái này đã bị Khô Lâu Đà chủ chiếm hết rồi. Đến đây là hết tập 369 Võ Thần Chúa Tể. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.